Chào mừng mọi người đến một tập khác của MAD. MAD viết tắt cho Marketing, Art và Design. Hôm nay Tuân có với Tuân anh Cường là Marketing Director của BTS. Thì Tuân biết anh Cường rất là bận, cho nên là hôm nay rất cảm ơn anh Cường đã dành thời gian đến với chương trình. Thì Cường có thể nói một ít về cái career của Cường cho đến ngày hôm nay không? Cảm ơn Tuân rất là nhiều. Và đầu tiên cũng là cảm ơn luôn MAD đã có cái lời mời. Thật ra là Cường cũng bận thì thật ra nó tùy giai đoạn thôi. Thật ra giai đoạn này nó cũng hơi bận một chút. Thật ra là cũng hẹn lịch mọi người một số cái nó hơi trục trặc. Thì Cường biết tới MAD thì cũng là đầu tiên thì thông qua mới vài số gần đây thôi. Thì thật ra rất là thích cách tiếp cận của mọi người. Đặc biệt là những cái chủ đề về rất là đi chuyên sâu vào những góc nhìn mà nó rất là riêng của từng cái cá nhân hoặc một số nhân vật mà có cái insight riêng của họ trong ngành marketing advertising. Thì Cường thật ra là cũng ở trong ngành này được hơn 9 năm, gần 10 năm. Thì mình cũng may mắn là mình đi từ một con đường mà mình xác định ngay từ đầu luôn là mình làm marketing về phía client side. Thì cũng từ international corporate, mình cũng từ Samsung Electronics. Mình làm sao mình move qua một ngành hàng nó không liên quan lắm, đó là beverage, là Suntory PepsiCo. Thì sau khi mình ở hai cái môi trường rất là khác biệt, một cái là Hàn Quốc, một cái là Mỹ kết hợp với Nhật. Thì ra mình cũng có một cái đau đáu trước giờ là mình muốn somehow mình về mình cống hiến cho một cái doanh nghiệp nội địa. Thì mặc dù là cái mô hình nó rất là khác, cái business structure nó cũng khác, cái hierarchy về mặt alignment nó cũng khác, và bản chất về mặt cái ownership mình cũng khác. Thành ra là mình thấy được những cái nó khác biệt như vậy, và nó đi theo đúng cái định hướng của mình là mình muốn làm thứ gì đó cho Việt Nam brand, cho những doanh nghiệp Việt Nam. Thế là mình chọn để về với BTS cách đây 4 năm. Thì đó cũng là bắt đầu một cái chương mới của sự nghiệp, làm một cái local domestic brand. Trước khi mà Cường vào BTS, Cường có một cái đôi giày BTS nào không? Nói thật thì bên ngoài cái việc mình as một cái marketer ra, thì ra mình cũng là một cái bạn đam mê về sneakers, footwear. Thì trước khi làm BTS thì to be honest, rất là thật lòng, mình là fan của Adidas. Và sau đó là Nike. Nhưng mà thật ra là cũng phải thấy là từ thời điểm mình vào BTS cách 4 năm á, là BTS Hunter là cái brand mà lifestyle cho người trẻ, đặc biệt nhấn mạnh vào dòng sneakers thì mới bắt đầu hình thành. Và bắt đầu xâm chiếm thị trường bởi những cái thiết kế được cải tiến, international look and feel, quality standard, cộng thêm những cái nó rất là cải tiến về mặt truyền thông. Thì là từ lúc đó đến bây giờ, thật ra mình luôn quan niệm một điều thôi: mình phải thực sự tự tin vào những cái gì mình bán, và mình phải thực sự yêu nó, thì mình mới có thể thuyết phục người tiêu dùng được như vậy. Thì từ đó đến nay mình tự xem mình như một cái bạn người tiêu dùng, và mình tự bắt đầu thấy đến lúc nào mình cảm thấy happy mình có thể đi đâu đó. Có thể là không phải là everyday, bởi vì mình biết là giày dép là thứ gì đó nó đại diện không chỉ là đi để bảo vệ chân, nó là đại diện cho cá tính của mình. Thế ra để bắt một người đi một đôi xuyên suốt, đặc biệt một người yêu thích sneakers thì rất là khó. Tuy nhiên làm sao để trong cái 7 ngày trong tuần có ít nhất một thời gian nào đó mình đi sneakers của BTS, là mình feel là mình đã thực sự confident, và mình thực sự là thấy là mình có thể thuyết phục consumer ngoài kia rồi. Thì đó cũng là until now. Bây giờ chẳng hạn lên chân Cường đây là một đôi BTS, và thú thật là Cường đi bây giờ là 5 ngày một tuần là BTS. Ok. Thì không biết Tuân có hiểu rõ hay không, là vì Tuân mới về Việt Nam đã khoảng 10 năm. Nhưng mà trước đó thì Tuân đã nghe tới BTS, hoặc là đi thành phố thì sẽ thấy cửa tiệm BTS. Khi vào quảng cáo thì bắt đầu nghe tới quảng cáo của BTS, nâng niu bằng chân Việt. Thì theo Tuân á, BTS nó chuyển qua một cái mà Tuân gọi là brand revival, nghĩa là nó mất relevance với lại văn hóa. Sau đó bây giờ tất cả mọi người mà Tuân quen biết, nếu mà không mang giày BTS, ít nhất là biết tới BTS, biết tới Hunters, biết tới những cái chiến dịch truyền thông. Thì Cường có thấy đó thể hiện đúng cái quy trình của BTS không? Là nó dần dần mất relevance và bây giờ nó quay lại. Thật ra BTS thì ở Việt Nam có lẽ là một trong những thương hiệu hiếm hoi mình được xem gọi là thương hiệu quốc dân ấy. Quốc dân đây thật ra không phải là một cái title chính thức, một cái danh hiệu chính thức gì mà được thể hiện ra, mà quan trọng là chính người tiêu dùng tự xem mình như vậy và họ awarded, họ cho mình một cái danh hiệu như vậy. Bởi vì thật ra là từ 1982 đến bây giờ gần 40 năm rồi, là BTS lớn lên cùng với rất nhiều thế hệ người tiêu dùng. Và ngay từ những cái năm 90 2000 ấy, BTS thật ra là một cái mặt hàng có thể gọi là household của Việt Nam mình, là bao nhiêu thế hệ lớn lên với những đôi xăng đan và dép Lào BTS ấy. Về mặt awareness của brand có thể nói là absolute, tức là gần như 100% người Việt đều biết, thậm chí là những khách hàng mới. Tuy nhiên có một cái điểm á, đúng như Tuân nói là có một giai đoạn BTS tương đối là stay silent,
im lặng trên cái mặt trận truyền thông. Từ cái TVC mà thực sự để đời là nâng niu bàn chân Việt ấy. Bước chân Âu Cơ, Lạc Long Quân, bước chân tiến vào thiên niên kỷ mới những năm 2000 ấy. Thì thời điểm đó người ta nhớ tới BTS, người ta tiếp tục sử dụng BTS như một mặt hàng mà thực sự là họ trung thành với nó. Nhưng mà khi bắt đầu mình mở cửa, thị trường Việt Nam mở cửa, khi mà bao nhiêu thương hiệu ngoại tấn công vào thị trường Việt, Nike, Adidas, Vans, Converse, rất nhiều, và thậm chí là mở cửa ra thì tương ứng với cái việc là hàng hóa của những cái quốc gia lân cận giá rẻ như là Trung Quốc, Thái Lan xâm nhập thị trường mình rất nhiều. Thì bắt đầu có một cái là người tiêu dùng có nhiều sự lựa chọn hơn. Tất nhiên là không phải nói sính ngoại là một cái điểm gì xấu, nhưng mà quan trọng là những cái brand kia, những thương hiệu kia, họ có sẵn cái heritage, cái di sản của họ từ nước ngoài về rồi, và họ có rất nhiều hàng trăm năm, hàng chục năm tồn tại, phát triển, cũng như chất lượng của họ được bảo chứng. Thế ra người tiêu dùng sẵn sàng có thể chuyển qua mua những sản phẩm đó, bởi vì họ tin vào những cái điều mà họ offer. Và cộng với cái việc là nhu cầu vào cái thu nhập bình quân người ta tăng lên. Người ta không chỉ mua mặt hàng giày dép bởi vì là bền, một đôi có thể đi 2-3 năm nữa. Bây giờ quan trọng là thể hiện cá tính của tôi mà, thời trang mà. Một năm tôi có thể mua 1-2 đôi. Thì cho nên là cái việc mà họ bắt đầu rời xa dần cái thương hiệu BTS. Cộng thêm việc là BTS có một giai đoạn là chỉ tập trung vào làm tốt những cái mình đang làm, tức là mặt hàng truyền thống, mà không có bắt kịp cái xu hướng mới. Ví dụ như sneakers, nó không phải là trend nữa, nó thực sự là một cái một cái demand về mặt footwear selection mà nó thực sự nó chứng minh được cái sức sống của nó. Thì bằng một giai đoạn BTS thật ra vẫn tăng trưởng dương hàng năm. Nhưng mà nếu như mình nhìn vào cái việc mà sustainable development thì chắc chắn khi mà mình không có cách nào để mình stay relevant với thời đại, đặc biệt là khách hàng mới, những bạn trẻ millennial, Gen Z, các bạn quen với những thương hiệu ngoại, các bạn có nhu cầu, các bạn có thu nhập cao hơn, thì lúc đó các bạn sẽ dần dần mất đi cái connection, mất đi sự kết nối với thương hiệu BTS. Và tưởng tượng đi, BTS là một cái thương hiệu bán footwear solution từ first shoes, tức là mới bé mới tập đi 6 tháng tuổi, cho đến middle age, cho người già. Nhưng mà đúng cái chỗ ở giữa là người trẻ, mình lại mất cái connection đó. Thì khi họ lớn lên, họ không còn cái attachment với brand nữa, thì mình nhìn về phía lâu về dài rất risky cho business. Cho nên lúc đó mới suy nghĩ tới việc là ok, cần phải có một cái thương hiệu. Trước mắt là cần phải có sản phẩm để stay relevant với tập khách hàng trẻ, để kéo họ về với lại cái hệ sinh thái sản phẩm của BTS. Thì lúc đó sẽ đặt ra bài toán là lúc đó thương hiệu BTS hay một thương hiệu khác. Thì hồi đó chọn là làm một thương hiệu con, bởi vì thương hiệu BTS lúc đó thật ra awareness nó absolute, nó là một cái tốt, nhưng nó là con dao hai lưỡi. Bởi vì gắn liền với awareness đó là những cái perception về brand. Đó là cũ, đó là những đôi xăng đan dép Lào của ba mẹ của tôi ấy. Và đó là những cái gì đó nó rẻ. Người ta nó không cần rẻ, người ta cần gì đó nó value for money, thậm chí là nó chứng minh được cái image của họ. Cho nên là lúc đó mình quyết định ok, tạo ra một thương hiệu con, vẫn có chữ BTS ban đầu để kế thừa được cái awareness của cái brand master brand, nhưng mà cái tiền tố, cái hậu tố đằng sau là Hunter là một cái brand hoàn toàn khác. Để đó mình build một cái separate image. Và ngược lại, khi cái brand đó nếu được build tốt thì ngược lại nó sẽ build back cái tính lifestyle, cái sự value for money, cái sự contemporary, modern, và đặc biệt là cái quality standard, cũng như là international image cho cái master brand BTS. Thì đó là cái mà tại sao hồi đó mình công ty quyết định đưa ra cái việc là sinh ra một cái sub-brand là BTS Hunter để reconnect với người trẻ như vậy. Như vậy thì Tuấn đã hiểu sai rồi. Thực ra business của BTS không bao giờ go away. Đây không phải là một cái business revival, thực ra cũng không phải là một cái brand revival, tại brand lúc nào nó cũng có ở đó. Nhưng mà một cái segment nào đó để cho nó long term hơn với những cái khách hàng trẻ thì lúc đó BTS chưa bắt kịp, và sau này với BTS Hunter đã bắt kịp. Đúng rồi. Ok. Mình có thể nói là cái gọi là thường mọi người hay hỏi BTS là tái định vị thương hiệu, quy trình như thế nào. Thật ra to be honest, cái giá trị và cái vị trí của BTS trước giờ vẫn nằm ở đó. BTS luôn định vị mình là một cái mass footwear solution for everyone. Và cái cách mình khác biệt ở chỗ chính là cái việc giá trị mình là embracing, là nâng niu. Nếu như ví dụ chẳng hạn một số brand như Nike, Adidas, họ sẽ nói về performance. Họ nói bring the best, gọi là the best athlete inside out. Thì hoặc là họ bring the possibility out, ví dụ Nike chẳng hạn đi. Thì cái của mình không muốn nói câu chuyện competing ở trên cái khía cạnh đó. Mình nói về câu chuyện là mình always là một cái companion. Và những cái liên quan tới footwear của bạn từ early ages cho tới later là mình luôn stay side by side để mình embracing từng cái footstep của họ. Thì luôn luôn mình ở đó. Chẳng qua có điều là mình, nếu mà dùng từ chính xác mình không nói là repositioning, mình gọi là brand refresh. Người ta sẽ có một cái nhìn mới mẻ hơn, đương đại hơn với một tập khách hàng mà trẻ tuổi hơn.
đối với BTS brand. Yeah. Đó là cái mà thật ra Cường sẽ muốn nói về câu chuyện về mặt những năm gần đây của BTS. Yeah. Nói tới BTS thì Tuân khó mà tách biệt cái brand của BTS với cái văn hóa của Việt Nam qua những cái truyền thông mà khai thác những cái câu chuyện của văn hóa. Thì đó là một phần khác là về xã hội đi. Thì Cường có nghĩ là một cái brand cần có một cái position nào đó trong một cái social issue gì không? Ví dụ như là LGBTQ, ví dụ như là expression, hay là bất cứ cái social issue nào ở brand nước ngoài, ví dụ như Nike, Adidas, họ sẽ có một cái position của công ty về một cái issue đó. Thì với BTS đi, Cường có thấy cái đó có cần thiết không cho xã hội không? Nôm na Cường nghĩ là không chỉ ở BTS mà thật ra tất cả những brand mà thực sự muốn leverage cái tầm của mình lên, not just là một cái consumer brand hay là một cái gọi là sell product. Bởi vì khi mà mình ở những cái mức độ rất là basic xuống như vậy, người ta sẽ lập tức sẽ dùng cái mind về mặt rationalize, sẽ dùng cái lý trí, lý tính để họ so sánh những cái thương hiệu sản phẩm với nhau. Lúc đó họ sẽ nhìn vào giá cả như nào, thiết kế mẫu mã ra sao. Thì cho nên là khi mình move up lên ấy, tất nhiên là cái move up đó nó phải có một cái đường dây kết nối ngược lại xuống dưới. Không phải một câu chuyện là anh đang từ đây mà anh nói một câu chuyện emotional nào đó nó xa vời. Quan trọng nó vẫn phải kết nối ngược lại với giá trị về mặt từ gốc rễ sản phẩm mà anh offer. Thì BTS luôn luôn xác định mình ấy, là một cái thương hiệu mình muốn hướng tới là một cái iconic brand, không chỉ trong footwear Việt Nam mà thật là một iconic brand ở Việt Nam, và nếu được rộng ra hơn là ở thị trường nước ngoài. Thì cái iconic nó nằm chỗ nào? Chính là một cái brand ấy, nó phải đại diện cho một cái giá trị nào đó. Giá trị đó chắc chắn phải mang yếu tố tích cực lên trên một cái tập khách hàng đủ lớn. Thì lúc đó ngược lại, một số khía cạnh nó sẽ là những cái social issue, một số cái nó sẽ là những yếu tố mà nó rộng hơn, nó là những cái passion, những cái ước mơ, những cái khao khát, hay giải quyết được những cái ám ảnh nỗi sợ kẻ thù nào của người tiêu dùng. Thì lúc đó cái thương hiệu ấy, khi nói câu chuyện đó ra, thật ra nó sẽ là một cái mà người ta sẽ yêu nó. Một khi người ta đã yêu rồi thì lúc đó tất cả những yếu tố về mặt lý tính kia người ta sẽ không có cân đo đong đếm, bởi vì người ta đã trung thành bởi niềm tin đó rồi. Thì ở BTS cái câu chuyện trước giờ BTS vẫn luôn muốn nói mọi người là nâng niu. BTS là một người bạn đồng hành nâng niu bàn chân, trước đây là bàn chân. Bởi vì cái thời đó thật ra người ta cần cái giá trị rất lý tính như vậy. Đúng. Nhưng mà khi mà thời đại nó phát triển, khi mà có nhiều cái vấn đề hơn, thì BTS hiện tại trong vòng những năm gần đây đang muốn người ta nhìn nhận BTS một giá trị nó rộng hơn. Nâng niu đó không chỉ nâng niu những bàn chân, mà nó là nâng niu những bước chân của người Việt. Bước chân đó chính là đại diện cho cả cái vị thế, những cái giá trị mang tính tiến bộ và tích cực của người Việt Nam mình. Nó mở rộng ra rất nhiều khía cạnh. Nếu như một thương hiệu ấy, muốn trở thành một cái iconic ấy, đối với Cường ấy, thật ra nó có rất nhiều cách, nhưng mà cách căn bản nhất là làm sao để hãy nhìn mình như một con người đi. Có mô hình gọi là brand archetype ấy. Thì nhìn vào một con người như vậy ấy, bởi khi mà mình nhân hóa thương hiệu lên thì người tiêu dùng khi được tiếp xúc với những cái câu chuyện truyền thông, những cái touch point, những cái điều mà thương hiệu làm liên tục, lời hứa thương hiệu liên tục được làm trong nhiều năm, họ hình dung thương hiệu đó như một người bạn, hay là một người dẫn đường, hay là một người hero phá cách nào đó, thì lúc đó người ta sẽ dễ cảm và gần gũi với thương hiệu hơn. Thì có một cái type mà Cường nghĩ là BTS khá phù hợp và đang đi theo, đó là Explorer. Explorer ở đây là tức là những người không phải là hero type như kiểu Nike hay Adidas, mà Explorer đúng nghĩa là một cái kiểu mà người luôn biết đi khám phá, luôn tiến về để tìm tòi những cái giá trị, explore the world và explore the world inside out nha. Thế giới ngoài kia và thế giới bản thân trong nội tại của mình. Và BTS nói nôm na ra, lấy một ví dụ cho BTS Center đi, sẽ nói về một tập khách hàng người trẻ. Và người trẻ thật ra họ có rất nhiều thứ xung quanh họ, nhưng mà có một cái mega trend ấy, đó chính là người trẻ luôn luôn muốn trải nghiệm. Bởi vì người trẻ họ muốn thực sự biết họ là ai, hay có những cái gọi là quarter life hay là midlife crisis ấy. Họ luôn muốn define họ là ai, giá trị họ như thế nào, họ tồn tại có đời này làm gì. Và chỉ thông qua cái việc là họ phải thực sự bước chân ra ngoài, khám phá, trải nghiệm để họ biết được những cái đó. Thì Brand Hunter đại diện cho giá trị đó. Chính là cái việc một người trẻ đi và trải nghiệm, để từ đó họ lớn lên từ cái việc mà họ nhận thức thế giới xung quanh, họ phát triển được cái tâm thức, tư duy, tình cảm của họ, và họ biết mình là ai, giá trị nào quan trọng đối với họ. Thì BTS nhìn rộng ra từ BTS Center. BTS thật ra có rất nhiều nhóm ngành hàng, nhưng mà mình sẽ có 3 nhóm sản phẩm chính, tập trung vào 3 cái nhóm đối tượng lớn nhất của mình. Đó là Hunter dành cho người trẻ, đó là sản phẩm BTS Kids. Kids là nền tảng xương sống của BTS luôn. Bởi vì phụ huynh trước giờ là người trung thành BTS, bây giờ họ vẫn sẽ mua sản phẩm trẻ em cho con của họ. Và nếu như starting từ Kids mà họ tập khách hàng của các bé đã gắn kết với thương hiệu rồi,
thì khi lớn lên tiếp tục BTS sẽ vẫn là sự lựa chọn của các bé. Và sau đó là tập khách hàng 1, khách hàng 3 là khách hàng nữ. Nữ bởi vì là tại sao? Bởi vì một về khía cạnh business, mẹ sẽ mua giày dép cho con cái kiểu thế nọ. Và cái thứ hai là tập khách hàng nữ ở Việt Nam, nữ thật ra về mặt Á Đông nói chung ấy, thật ra có rất nhiều cái xiềng xích, cái định kiến đè lên vai họ. Và bởi vì một thương hiệu, mình đang nói về câu chuyện explore, mình đi explore tất cả những cái thứ mà nó có thể phá vỡ được những cái xiềng xích đó, explore những cái khía cạnh mà thực sự có thể khiến phụ nữ phát triển và thực hiện những cái đam mê, ước mơ hay là cuộc sống của một cách tự do hơn. Còn trẻ em đó là làm sao, góc nhìn của BTS ấy, làm sao để trẻ em có thể thực sự phát triển một cách tự do, không phải bị kìm cặp hay áp đặt từ phía phụ huynh hay là xã hội phải kêu đây mới là cách nuôi dạy trẻ đúng. Thì BTS as một cái explorer sẽ tìm cách làm sao để trẻ em Việt Nam nói riêng có thể phát triển một cách tự do. Tất nhiên vẫn theo những cái khuôn khổ mình đảm bảo an toàn, nhưng mà mỗi trẻ em sẽ có một cái tiềm năng riêng. Thì mình nhìn vào cái sự gọi là freedom to develop đó. Đó, tất cả mọi thứ đều xoay quanh cái type của mình là một người explorer. Mình muốn embrace những cái giá trị, những cái bước chân tiến bộ, tiến về phía trước của người trẻ, của trẻ em, của phụ nữ Việt Nam. Tôi muốn lấy một cái ví dụ khá là cụ thể. Let's say BTS gắn liền với văn hóa Việt Nam, phải không? Sau đó tôi dẫn tới cái việc là ok, nếu mà có một cái social issue trong cái văn hóa đó thì BTS có nên take một cái position không? Ví dụ như ngày mai có một cái scandal rất lớn về chuyện hashtag #MeToo đi, thì BTS có nên đứng ra và take một cái position là ok, mình support nữ quyền, hay mình support mọi người không bị xáo nhiễu ở workplace đi, thì cái đó có phải là những cái mà BTS sẽ champion hay không, hay là BTS sẽ không có nói về đề tài đó? Ví dụ. Ok. Ở BTS thật ra Cường nghĩ có một cái định hướng rất là rõ ràng. Cái việc là khi mình muốn tap into một cái social issue nào đó, number one thing thứ nhất ấy, chắc chắn đầu tiên nó phải thực sự là một cái nó meaningful và nó affect tới một cái majority. Majority ở đây không nhất thiết là cái đối tượng ở trong cái vấn đề đó là đối tượng lớn, mà thật ra là cái góc nhìn của toàn bộ xã hội về cái vấn đề đó nó phải đủ lớn, là cái thứ nhất về mặt scale. Bởi vì khi mà có một cái tác động hay là một góc nhìn hay là một cái sự involving đủ lớn của một cái group của society thì lúc đó mình mới thấy được rằng là cái scale của impact khi mình tác động lên nó mới thực sự đem lại cái ảnh hưởng. Cái thứ hai nhìn vào là phía cạnh về mặt brand. Giống như nãy Cường nói chia sẻ rồi, brand của mình, bởi vì sẽ có nhiều, cùng một vấn đề sẽ có nhiều cách để nói vào cái giá trị đó, hay nói về vấn đề đó, hay là đi giải quyết được cái đó, hay đơn giản chỉ là để spread out awareness thôi. Nhưng quan trọng là góc nhìn của brand cần phải clear. Bởi vì không bao giờ mình sẽ muốn một thương hiệu của mình với gốc rễ của ngành hàng liên quan tới footwear mở rộng ra hơn, đó là cái việc đi trải nghiệm, khám phá mà lại đi nói một vấn đề khác. Đúng rồi. Đó, thì đó là cái thứ hai cần phải nhìn vào, là thương hiệu có vị thế, có cái gốc rễ và có cái distinctive zone của thương hiệu đó để nói về vấn đề đó hay không. Thì chẳng hạn ví dụ như trong Me Too đi, Me Too có rất nhiều khía cạnh. Thật ra trên thế giới nó có nhiều khía cạnh nhìn vào. Đó là một cái cạnh ban đầu được xuất phát từ những cái về mặt harassment in workplace đi. Nhưng sau đó sẽ một vài góc nhìn khác, và đó là một cái khi mà mọi thứ go extreme quá, nó trở thành một cái nó bị gọi là toxic. Hay có những khía cạnh đó thì rất nhiều góc nhìn vào. Quan trọng là về phía BTS, nếu chọn một góc nhìn ấy, mình sẽ chọn góc nhìn mà thực sự nó authentic. Mình không bao giờ muốn nói một câu chuyện hay là muốn deliver một cái message nào đó mà nó bị dramatize lên. Thường trong quảng cáo mình sẽ có một cái cách ấy, đó là dramatize lên để thấy mọi thứ, mọi người ok sẽ thấy nó impactful và nó strike vào mind của người ta. Nhưng mà BTS mình không chọn cách đó, bởi vì bản chất của mình là một cái companion, một người bạn, một người thực sự nói lên tiếng lòng của người tiêu dùng. Thì luôn luôn mình phải làm sao đào được thực sự cái yếu tố authenticity đây là gì. Nó phải thực chất và thực sự tâm tư tình cảm của họ đó là gì. Và mình sẽ cố gắng làm sao để mình, hoặc là mình có thể nói ra tiếng lòng, hoặc là mình thậm chí mình có thể help để mình take một cái action nào đó into vấn đề đó. Thì đó là ba cái yếu tố mà khi BTS nếu lựa chọn vào một vấn đề. Đó là đầu tiên nhắc lại, một là cái đó phải có scale of impact. Cái thứ hai là brand role, thực sự phải có cái brand role ở đây. Brand role phải strong và relevant. Và cái thứ ba đó chính là cái authenticity. Luôn là phải keep cái đó. Tôi muốn nói về một cái trend hay là một cái movement trong ngành quảng cáo hay truyền thông đi, là mình dùng âm nhạc để truyền tải cái message của mình. Nó sẽ thường thể hiện như một cái MV. Thì Cường có một cái góc nhìn nào về cái technique đó hay không, hay là cái cách deliver cái message đó hay không? Đối với Cường thật ra thì
Right, âm nhạc thật ra là một thứ mà thật ra người Việt Nam kiểu hát karaoke rất nhiều, mình thấy người Việt Nam đam mê âm nhạc. Và thứ hai, âm nhạc nó có một sức mạnh ở chỗ là cái thông điệp nếu mà lồng ghép khéo léo, người ta sẽ hát đi hát lại, mà khi hát đi hát lại nó sẽ nằm trong này, đây xong xuống đây. Thì đó là cái thế mạnh của âm nhạc. Thì cho nên là cái từ những năm 2017 là mình thấy là BTS là một trong những cái thương hiệu tiên phong mình sử dụng music marketing để mình deliver cái message của mình qua cái chuỗi campaign Đi Là Trở Về. Đúng rồi. Trước đó là Lạc Trôi kết hợp Sơn Tùng, nhưng mà Lạc Trôi nó more về mặt cái gọi là PR stunt của việc đôi giày xuất hiện như thế nào trong cái MV cổ trang thôi. Nhưng mà thực sự để lồng ghép hai khía cạnh nha, một là product placement trong music marketing rồi, nhưng cái thứ hai thực sự là dùng music as một cái message deliver, thì nó chính là cái câu chuyện Đi Là Trở Về. Thì đối với Cường, thật ra là music marketing có rất nhiều cách mà bạn tùy theo cái mục tiêu, cái objective mà từ phía nhãn hàng đề ra. Mọi người hay chỉ trích một số cái là ok, cái MV này nó so commercial, quảng cáo quá. Nhưng mà Cường nghĩ là những người làm brand họ nhận ra điều đó. Nhưng quan trọng là mục tiêu của họ là gì. Ví dụ họ chỉ cần ok là làm sao để anh nhớ được message của tôi thôi. Tôi có media exposure rất lớn, và even thậm chí tôi có thể rất là commercial, tôi rất là quảng cáo đó, nhưng mà anh nghe đi anh nghe lại anh vẫn nhớ thông điệp của tôi. Nó ok. Còn có những người chẳng hạn kêu bởi vì mình sợ commercial lắm cho nên mình làm nó brand nó subtle thôi. Đến lúc người ta nghe nguyên cái MV đó người ta không biết đây là brand nào. Thì lúc đó question back lại liền với tính ROI của nó nằm chỗ nào. Thì Cường nghĩ là có rất nhiều cách để thực hiện, nhưng quan trọng về phía BTS ấy, luôn lựa chọn một ấy. Comeback ngược lại cái tiêu tố authenticity. Mình sẽ không muốn nói một câu chuyện nào đó mà nó mang tính commercial. Về phía BTS mình không muốn commercialize thông qua music, bởi vì music thực sự là một cách truyền đạt tiếng lòng ra người trẻ. Và mình làm sao để mình lồng ghép được cái thông điệp đó, thông điệp mà mình muốn truyền tải một cách rất là thật. Nhưng mà quan trọng là người ta vẫn phải nhớ về đó là cái của brand. Bởi vì nếu mà rất thật, rất tự nhiên mà người ta quên mất brand ấy, thì giống như mình làm từ thiện từ thiện cho cái ca sĩ. Cho nên là cái Đi Là Trở Về là một cái, thật ra một cái rất là good case study mà Cường cũng thấy là một cái mà tự bản thân team BTS luôn luôn reflect lại là những cái yếu tố mà hồi đó mình làm, và cái nào là cái mình tách một cái giống kiểu như checklist fundamental để mình có thể mình always, nếu mình tiếp tục sử dụng music marketing as a tool thì mình tiếp tục deliver được. Thì đó là authentic message, có clear brand role ở trong đó. Và quan trọng cái thứ ba nữa là cái thực sự phải respect cái territory của composer, creator. Cái này sẽ mở rộng ra luôn sau này là những cái khía cạnh mà BTS khi hợp tác với những nghệ sĩ hoặc là đối tác. Có một cái đó là BTS luôn luôn respect cái tính sáng tạo rất lớn của phía nghệ sĩ. Đó có thể là từ director, musician, hoặc even là singer. Bởi vì quan trọng là họ phải feel được cái tác phẩm của họ. Họ không bị nhồi nhét những cái thứ mà từ phía brand vào, để từ đó họ có thể sáng tạo và họ có thể thể hiện cái đó ra tốt nhất. Bởi khi họ cảm được thì chắc chắn là người tiêu dùng, người nghe sẽ cảm được. Thì lúc đó mình việc làm sao là mình balance được cái đó thôi. Cường đang đi sớm một tí, tại vì tôi có ghi trong đây là BTS collab với rất nhiều nghệ sĩ và musician và artist và director rất tốt. Nhưng mà lát nữa mình hơi nói tiếp cái đó. Đúng là tôi thấy cái communication của BTS, nhất là những cái mà làm việc với những cái bạn artist khác, artist là composer hay là musician, thì tôi thấy là rất có cái chất của bạn đó trong cái piece of communication của mọi người. Và tôi thấy cái đó là một phần góp cho tại sao cái communication đó nó successful. Tôi muốn nói về Đi Để Trở Về. Cái chiến dịch đó là cái lần đầu tiên mà tôi bắt đầu suy nghĩ lại về BTS. Tại vì tôi không biết cái này có phải ý định của mọi người hay không, nhưng mà khi tôi nghe cái chiến dịch đó, tôi sẽ nghĩ rất nhiều khía cạnh. Từ một người mà giống như đi di cư chỗ khác rồi sau đó quay về Việt Nam để làm ăn, thì chắc là mọi người không có nghĩ tới những cái đứa như Tuân khi mà viết những cái campaign đó, phải không? Như là đi ra nước ngoài rồi xong tới một lúc nào đó quay về Việt Nam, hay là chuộng brand nước ngoài sau cái quay về chuộng brand Việt Nam. Có cái góc độ đó hay không, hay là nó vô tình thôi? To be honest là có. Nhưng mà giống như Đi Trở Về thật ra là bởi vì mình quay ngược trở lại là mình muốn làm sao để speak to the youth out there, the majority of them. Thì làm sao câu chuyện á, thật ra là khi mà crafting lên câu chuyện á, tìm insight, thật ra nó sẽ đi từ những cái bạn trẻ nói chung là xa nhà ở trong nước. Bởi vì miền Nam mình biết rồi, chỉ có hai cái đầu tập trung thôi, Sài Gòn và Hà Nội. Đa phần người dân Việt Nam, người trẻ Việt Nam đó là di cư, xa quê, gọi là xa xứ, xa quê. Họ sẽ từ tất cả những vùng đất khác họ đi tới những thành phố lớn để họ lập nghiệp, và đa phần là xa nhà. Và thật ra đặc biệt ở Á Đông nói chung và Việt Nam nói riêng ấy, thì cái thời điểm quan trọng nhất nó là cái Tết. Tết là cái dịp mà để người ta gọi là đoàn tụ, reunion ấy. Và thậm chí dù có xa như thế nào, có khó khăn ra sao,
thì người ta vẫn sẽ luôn luôn tìm cách để về nhà. Giống như có một câu hay nói, đó là cái người trẻ sẽ luôn háo hức về tất cả những cái chuyến đi, những nơi xa lạ họ có thể đi trong năm. Nhưng mà có một cái nơi mà họ không bao giờ họ chán, hoặc là không bao giờ cảm thấy là họ đã về quá nhiều rồi, đó chính là nhà. Luôn luôn có một cái hành trình về nhà lặp đi lặp lại hàng nào vậy, nhưng mà vẫn sẽ được thực hiện. Thì nó đến từ một cái observation như vậy, mà ra từ một cái foundation insight nó rộng hơn. Đó là cái việc mà không có đi thì làm sao có trở về. Sẽ không có những cái người ta xa khỏi cái giá trị gia đình rồi, thì người ta mới khi mà tiếp xúc bên ngoài, người ta learning, người ta tiếp xúc va chạm, người ta experience rất nhiều thứ, để rồi người ta nhận ra quan trọng cuối cùng ấy, là họ luôn có một nơi trở về, luôn có một nơi sẽ welcome họ back, luôn có một nơi họ có thể sharing rất nhiều thứ, luôn có một nơi mà no matter success or failure họ đều sẽ có thể trở về, come back. Thì đó chính là cái mà foundational insight mà dành cho chuỗi của đi trở về. Thì từ cái đó mình define ra rất nhiều cái sub insight để mình làm cho những cái năm khác nhau. Bởi vì chắc chắn mình không bao giờ nó muốn nói câu chuyện nó lặp đi lặp lại, mà luôn phải có khía cạnh mới. Thì giống như năm đầu mình nói câu chuyện đơn giản thôi, đó là cái việc mà đi thật xa để thấy mình lớn hơn và trân trọng giá trị hơn, gia đình hơn, từ đó mình trở về. Cái năm thứ hai mình nói về câu chuyện gì, đó là trong rất nhiều chuyến đi quanh năm luôn có một chuyến đi đặc biệt nhất. Đặc biệt ở chỗ là lặp đi lặp lại, hôm nãy Cường nói. Đặc biệt ở chỗ là chuyến đi đó lúc nào mình cũng mong muốn trở về, mình mong muốn kể này kể kia cho người nhà mình nghe, mình mong muốn mang những thứ này về kia cho người nhà mình xem. Thì đó là cái chuyến đi đặc biệt nhất trong năm. Người trẻ có thể đi hàng vạn chuyến trong một năm, nhưng mà luôn có một chuyến đi năm nào cũng lặp lại. Thứ ba thì mình sẽ nói một câu insight nó nhỏ hơn. Đến đây mình sẽ đầu tap into những cái tập khách hàng nó nhỏ hơn, nhưng mà cái câu chuyện của họ khi mà nói ra thì vẫn được cảm bởi cái tập lớn. Năm thứ ba nói về những người có thể hơi lớn tuổi hơn một xíu, tức là bắt đầu 25 up rồi đó. Đó là khi mà họ đi chơi với bạn, họ đi chơi với gia đình nhỏ của họ đâu đó, sẽ có những cái khoảnh khắc mà họ nghĩ đến việc ước gì bố mẹ mình cũng ở đây để trải nghiệm nó với mình. Ví dụ ăn một món ngon ở Đài Loan, hay đi qua Thái Lan, qua Chatuchak chợ này nọ, tự dưng sực nhớ ra thôi. Đừng nói câu chuyện là người trẻ lúc nào nhớ về bố mẹ, cái đó chắc chắn là fake. Nhớ về người yêu thì nhiều hơn bố mẹ. Nhưng mà sẽ có một cái moment, một cái spark nào đó, họ sẽ think back. Thì năm thứ ba nó về cái insight, nó tương đối niche hơn so với 2 năm đầu, nhưng mà khi mà nói ra người ta vẫn thấy hóa ra mình có cái đó. Năm thứ tư, thứ năm sẽ là những năm mà explore những angle mới khác hơn. Năm thứ tư đó là cái chuyện mà Tết về sớm nhé. Nói chung là mình khai thác thêm một cái ambient thôi. Đó là khi Tết chỉ bắt đầu với người trẻ, cái việc là giai đoạn mà Tết về, khi mà người trẻ về đến nhà rồi ấy, thứ nhất, một, nó không phải cái phạm vi của Hunter. Bước vào trong nhà là Neptune rồi Pepsi, Coca, Celebration rồi, Omo rồi. Còn mình là ở ngoài đường. Thành ra thứ nhất, về đến nhà là không phải Vitis rồi, mình chỉ đứng ở trước cửa nhà thôi. Cái thứ hai ấy, là người trẻ có rất nhiều cái thứ bây giờ họ nói là tiêu cực khi mà về đến nhà, kiểu 3 ngày Tết không biết làm gì, chán. Xong một đống cái câu hỏi ói oăm, khi nào lương bao nhiêu, khi nào lấy vợ. Thì những cái đó mình không giải quyết được, cũng phải tới mình bỏ qua. Nhưng mà mình đào sâu vào giai đoạn trước Tết, lúc mà bắt đầu bao nhiêu thứ bộn bề cuối năm, tàu xe chuẩn bị về nhà hồi hộp. Thì giai đoạn pre-Tết đó mình find out một cái việc là Tết chỉ bắt đầu thực sự tâm trí người trẻ khi nhận được cuộc gọi của mẹ hay của bố. Thường người ta sẽ, phụ huynh ở xa rất là lo xa, kiểu 1 tháng hay 1 tháng rưỡi trước được gọi đặt vé chưa. Thì mình tìm ra cái observation nhỏ chỗ đó. Thì find out insight đó là đặt vé cho con. Thì Tết của người lớn chính là cái việc mà người trẻ trở về. Thì mình xoáy sâu vào cái connection giữa hai người đó. Là năm thứ tư. Và năm thứ năm là mình xoáy vào cái occasion là Covid vừa rồi. Rất nhiều người ở xa không thể trở về nhà được. Để cuối cùng nhận ra chỉ cần được về nhà thôi là bạn may mắn rồi. Cho nên hãy cố, nếu về được thì về đi. Thì đó là một cái góc cạnh khác phù hợp với cái thời điểm của năm Covid. Thì câu chuyện đi là trở về nó được tiếp nối như vậy, vẫn dựa trên một cái foundation inside, một cái nền móng, nhưng mà được triển khai nhiều cách khác nhau. Để nói câu chuyện vẫn giữ được, đó là tiếng lòng người trẻ. Deliver thông qua music marketing là một thứ người ta dễ nghe, dễ cảm. Và đặc biệt là mình respect được cái sự sáng tạo của nghệ sĩ. Bởi vì khi mình tin ấy, là khi mình đào sâu xuống inside, mình nói câu chuyện đó ra mà nghệ sĩ cảm được ấy, mình không cần phải seed rất nhiều thứ. Họ tự động sẽ viết được theo cảm nhận của họ và đúng với ý của brand. Thì đó là một cái công thức trước giờ Vitis vẫn hay làm. Thì ra là với một góc người ở bên ngoài nhìn vào cái campaign đó, và Tuân lại lấy cái đó làm kiểu liên tưởng tới cái câu chuyện của mình đi nước ngoài rồi quay về, hoặc là trụng brand nước ngoài rồi quay lại trụng brand Việt Nam. Thực ra nó sai bét.
Thật ra cũng không phải là sai, bởi vì mỗi người có một cách hiểu khác nhau. Thật ra đó cũng là một cách hiểu mà thật ra rất vui. Đúng trong rồi. một góc nhìn khác mà BTS có thể nhìn vào đó được. Cool. Qua những cái chiến dịch này, tôi cảm thấy là nó có một cái câu chuyện khác về mặt bên career đi. Cảm giác như ở client side vẫn có rất nhiều cơ hội để làm sáng tạo. Thì Cường có thấy là ví dụ như một bạn trẻ đi, muốn làm sáng tạo thì thường họ sẽ mặc định là ok phải vào agency. Cái đó có nên thay đổi không? Có nên được thay đổi không? Thật ra Cường nghĩ ở trong cái ngành nói rộng ra luôn là ngành marketing và advertising communication đi. Thật ra luôn phải có hai cái khía cạnh thôi. Khía cạnh đầu tiên nó sâu hơn và nó đi dài hơn về phía thương hiệu, đó là phía client side. Là những thứ mang tính sẽ làm sao để leverage được từ data, từ cái internal data, tất cả mọi thứ, và quan trọng comeback ngược lại làm sao generate được sales. Thì cái đó nó sẽ more về mặt số má nhiều hơn. Và quan trọng là phía client side, quan trọng define được cái insight của consumer. Giống như là cái việc mà trước giờ Cường làm, nó có người thầy luôn dặn ấy, là cái việc của marketing ấy, quan trọng nhất là tìm ra được insight và đưa insight đó ra cho phía advertising agency. Có một số cái thời điểm nào đó trong cái lúc Cường làm việc ấy, một số chỗ sẽ khó mặc gọi là insight cho agency luôn. Tức là client chỉ đưa business thôi, tất cả mọi thứ business, xong đưa challenge này, rồi ok agency propose lại đi. Thì suppose cái đó là thật ra mình đang lose một phần rất lớn của phía client, là tạo từ tất cả những thứ data mình có, từ cái business objective xuống tới marketing objective xuống tới communication objective, mình phải rất clear và mình phải find out, đào sâu consumer của mình, mà đào sâu được insight đó. Khi mình đào sâu được tất cả mọi thứ, nó meet được tất cả những thứ mà mình đang cần, thì lúc đó khi mình đưa cái brief ấy, thì agency sẽ có rất nhiều space để từ đó họ sáng tạo nên. Thì thành ra là cái yếu tố sáng tạo đối với Cường ấy, luôn luôn trong ngành này là yếu tố quan trọng. Bởi vì càng ngày mình thấy là cái competition giữa các ngành khác nhau, giữa các brand khác nhau nó càng lớn, và người tiêu dùng càng lúc ấy, họ có một cái level nhất định về mặt shopping information. Những cái thứ mà ví dụ cách đây rất lâu rồi nó là một cái chỉ để for awareness thôi, những cái scandal, những cái thứ PR stunt, thì bây giờ nhiều khi bởi vì một ngày họ tiếp cận bao nhiêu thông tin, từ thông tin giải trí được mọi thứ scandalous, mọi thứ là họ quá nhiều rồi. Thì làm sao mà một cái creative stuff mà nó không được crafted từ cả hai phía client và advertising một cách rất là crafted thì nó có thể cut through được để người ta chú ý. Thì cho nên là cái việc làm sao creative ở khía cạnh của advertising ấy, càng ngày càng phải được gọi là mình đào sâu, mình phối hợp thoroughly giữa cả hai bên. Đối với Cường, thật ra mảng sáng tạo ấy, nếu bạn tập trung nhiều thì agency world vẫn là một cái chỗ mà thực sự để bạn có thể blooming được phần đó. Một số ngành nghề cụ thể, ví dụ như footwear, BTS đi, nó sẽ có những cái yêu cầu requirement về sáng tạo rất riêng. Cường lấy ví dụ đó chính là product. How to adapt cái creativity into product making process. Bởi vì BTS nó khác với những cái một cái phách nhỏ nhỏ ở Việt Nam mình gia công giày dép rất nhiều. Đứng thứ 3 thế giới. Đúng rồi. Có những lúc thứ 3, có những lúc thứ 2, xuất khẩu mình đứng thứ 2 luôn rồi. Gia công thì có thể đứng thứ 3. Nhưng mà cái quan trọng là mình đang làm theo đơn đặt hàng của những thương hiệu khác. Thì ở BTS, bởi vì mình thực ra là number one brand footwear brand ở Việt Nam, mình ở domestic market, ở thị trường nội địa mình thực sự lớn, và mình đưa ra những cái thiết kế chủ động phát triển từ scratch. Thì lúc đó quay ngược lại câu chuyện là cảm hứng thiết kế đến từ đâu. Marketing ở BTS có một cái luxury về mặt privilege, đó là mình được involve rất nhiều quá trình, trong đó có phát triển sản phẩm luôn. Nhưng mình không phải là người có thể vẽ được, mình không thể là người sáng tạo được, nhưng mình có thể biết được rằng ok, tới thời điểm này, ví dụ như cái đôi trong cái chuỗi dự án Proudly Made in Việt Nam này, mình muốn đem những cái giá trị về mặt identity của người Việt Nam, nhưng thông qua một cái territory, đó là cái đường phố Việt Nam. Và làm sao bỏ tất cả những cái chất liệu đó lên trên sản phẩm để tạo ra một cái thực sự distinctive. Chưa có một brand nào làm giống như vậy hay tiệm cận được như vậy, và thực sự mình có một cái thế riêng để mình nói câu chuyện đó. Thì lúc đó mình sẽ nói chuyện với lại team creative, và ở đây đặc biệt là mình collab với lại nghệ sĩ Vietmax, mình đưa ra cái đề bài. Thì lúc đó cái sức sáng tạo được triển khai xuống thông qua việc là làm sao nghĩ đến những chất liệu đó, cắt ghép bỏ như thế nào vào, kết hợp với cái thẩm mỹ của ngành fashion để tạo ra một đôi giày nó có tính thẩm mỹ, thời trang, và nó kết hợp được những yếu tố mang tính văn hóa, yếu tố mang tính signature của Việt Nam mình vào. Thì riêng đối với ngành footwear nói riêng và fashion nói chung đi, thì cái yếu tố creative ấy, bạn hoàn toàn, nếu mà bạn chuyên sâu ấy, bạn đi thẳng vào mục designer.
thì lúc đó bạn có rất nhiều space để bạn có thể làm được. Ở những cái brand, đặc biệt là BTS gần đây rất thấy vui là càng ngày những thương hiệu nội địa bắt đầu xuất hiện nhiều hơn về mặt footwear. Vui có thể một phần cứ coi như là mình đang theo kiểu mình tự sướng đi, là cũng một phần nào đó BTS đã khuấy động lại thị trường này, mình inspire họ, tạo dựng được một cái thế của thương hiệu nội địa versus tất cả những cái hàng international hay hàng nhái hàng fake ngoài kia. Thì lúc đó mình thấy được ok, càng nhiều thương hiệu nội địa giày dép thời trang phát triển thì cái space cho ngành creative ở trong cái việc phát triển sản phẩm càng lớn. Có thể nó đi chuyên sâu mục đó, nhưng mà nó sẽ vượt ra ngoài khuôn khổ, không chỉ làm truyền thông những cái mà communication bên ngoài, mà sẽ đi sâu hơn về việc là bắt đầu từ chính sản phẩm. Thì Cường nghĩ ở ngày này vẫn có space như vậy cho những bạn thật sự nếu bạn muốn đi chuyên sâu vào trong một lĩnh vực nhất định thôi. Còn nếu mà bạn phát triển những cái liên quan tới bạn muốn tiếp cận nhiều ngành khác nhau, muốn làm nhiều cái định hướng creative khác nhau ở nhiều cái territory khác nhau, thì agency world bây giờ càng ngày càng phát triển mà. Chắc chắn là càng ngày client sẽ càng demand ở cái creativity càng lớn. Và Cường nghĩ creativity là cái thứ mà thật ra không thể bị replace bởi máy móc hay là AI trong thời gian ngắn được. Bởi vì cái sense of art, sense of creativity và đặc biệt là cái sense of cái locality ở Việt Nam tùy thị trường nhé, nó sẽ cực kỳ quan trọng và cần ở những người làm creative rất nhiều. Cường có thấy một người creative director của phía agency mà làm cho một cái brand quốc dân như là BTS có cần phải là người Việt Nam không? Thật ra ở BTS được cái là mình rất open. Và hiện tại khi mình làm với Dancing Rider, thật ra là mình làm với rất nhiều CD khác nhau. Có bạn người Ý, có bạn người Việt Nam, có một bạn làm với bạn người Pháp. Thật ra mình thấy dù làm với ai, quan trọng là mình cần phải đưa một cái rất là clear brief cho họ. Và đặc biệt ở BTS khi always nói về câu chuyện identity. Bởi vì một cái brand như BTS, mình không chỉ bán giày dép. Giống nãy Cường nói, mình muốn làm sao để mình embrace được những cái giá trị mang tính tiến bộ của người Việt Nam mình. Và gần đây thì BTS bắt đầu triển khai cái platform là Proudly Made in Việt Nam. Nói về những cái giá trị mà thực sự Việt Nam mình đáng tự hào, không chỉ để là một cái thế hệ người trẻ Việt có một cái cảm hứng với cái identity của chính người Việt mình, mà bởi vì là khi mà họ có cảm hứng nó rõ ràng, và khi mình có thể nói rõ được cái identity người Việt mình ra, thì mình có thể đem câu chuyện đó nói với thế giới. BTS number one brand ở Việt Nam rồi, nhưng mà không có một cái brand nào footwear của Việt Nam make một cái any footprint in my consumer thế giới. Và đó chính là cái đau đáu mà BTS muốn làm. Và khi mình muốn làm cái đó, bắt buộc mình phải harmonize hai thứ. Một, nói một câu chuyện nào đó mà thực ra thị trường global họ feel là connected và appeal to. That's why là mình cần những cái mic của international people. Qua những bạn CD nước ngoài là một cái có thể give mình một cái totally fresh mind và một cảm hứng nào đó từ nước ngoài về. Nhưng cái thứ hai là cái không bao giờ được compromise, đó là yếu tố identity, signature của người Việt nằm ở đâu. Và chính là những cái đó mình cần phải brief rất clear cho họ, không chỉ người Việt mà thậm chí là những người expat, để từ đó họ bắt buộc là dù mày có sáng tạo đi đâu cũng được, nhưng đừng làm cho tao một đôi giày giống như Nike, Adidas nói về câu chuyện người Mỹ hay người Pháp, người Ý. Cái đó phải là Việt Nam signature. Và bắt buộc cái đó phải làm sao tôn vinh được những cái giá trị Việt Nam theo góc nhìn của brand. Brand BTS hôm nay còn nói là embrace những cái giá trị tiến bộ, là mình bước về phía trước, mình không có look back. Mình không có copycat, replicate những cái thứ của quá khứ. Bởi vì mình nói câu chuyện người trẻ mà, mình sẽ nói câu chuyện về how mình recreate, mình give một cái different lens vào trong những cái thứ nền tảng đó, những thứ cảm hứng từ quá khứ đó. Nhưng đây là cái cách người trẻ nhìn, cách mà yếu tố đương đại nhìn. Cho nên mình thấy để ý là những cái câu chuyện từ Proudly Made in Việt Nam hay những cái gần đây BTS làm, từ việc sáng tạo hình tượng rồng, mình không nói câu chuyện là mình xây dựng hình tượng rồng dựa trên bản vẽ quá khứ. Mình lấy cảm hứng, lấy những giá trị cốt lõi và mình đem vào góc nhìn hiện đại, để từ đó mình tạo ra một cái cảm hứng cho cái sự tự hào của người trẻ Việt về những cái giá trị mang tính identity, mang căn tính của người Việt ở chỗ đó. Thì đó là cái mình cần make clear. Thì thật ra không khe đó là người nước nào, quan trọng giữ được tính Việt Nam cho tôi. Và anh phải hiểu nha, anh phải yêu nha. Anh yêu xong đi, ok anh hiểu xong đi, anh chưa cái đó thì anh hỏi lại tôi. Đó là cái để ensure được cái outcome. Như vậy thì Tuân chưa biết là mình có establish cái design identity của Việt Nam chưa khi mình đi ra thị trường nước ngoài. Ví dụ ha, mình nói tới Nhật đi, thì mình sẽ có vài cái perception về cái design identity của Nhật. Một là ví dụ như minimal, hai là kiểu super maximal, super crazy anime. Thì ví dụ như Việt Nam đi, nếu mình qua thị trường ví dụ như Thái Lan đi, thì cái design identity mà mình có thể nói về Việt Nam thì Cường nghĩ là như thế nào? Cường nghĩ ở đây có một cái thực ra là mình nhìn vào Việt Nam á,
có rất nhiều cái khía cạnh phạm trù mình có thể nói về Việt Nam được. Nó có thể nói câu chuyện về mặt danh lam thắng cảnh. Việt Nam mình có rất nhiều cái cảnh đẹp. Có thể nói chuyện về culture, văn hóa, thì trong đó có một cái food culture. Việt Nam mình thực sự là một cường quốc về mặt food culture. Không ở đâu có cái sự balance mặt ẩm thực như ở Việt Nam mình, sự đa dạng. Bạn có thể tìm được những cái thứ Michelin class on the street. Đó là cái một mảng trong văn hóa Việt Nam thôi. Cái thứ ba là nói về con người Việt Nam cũng rất nhiều thứ. Người ta có nói về yếu tố như optimism, có thể nói về cái sự gọi resilience. Rất nhiều khía cạnh. Quan trọng là bởi vì mình chọn một cái hướng để mình đi, để mình khắc họa được cái đó. Thì hiện tại với platform Proudly với Việt Nam á, mình đang chọn một cái yếu tố, đó chính là những cái street signature, mặt culture, mà những cái đó nó represent cho một cái identity của người Việt. Hiện tại mình đã qua được 3 năm của Proudly Made in Việt Nam. Ví dụ như mùa 1 mình chọn một cái location, đó là Sài Gòn, để từ đó mình find out ra được, mình sẽ đi đào sâu, mình tìm được cái nào là signature. Và mình thấy được cái ok, street ở Việt Nam mình thực sự là một cái everybody lives on the street. Đường phố giống kiểu như là ở nước ngoài, đường phố chỉ là một chỗ commuting to work, back and forth, đi làm các kiểu này nọ thôi. Nhưng mà ở Việt Nam mình ấy, ăn trên đường phố, uống không làm gì rồi, ngủ trên đường phố, những chú xe ôm nằm trên ghế, yêu nhau kiểu này nọ, nắm tay trên đường phố. Nó hơi bậy một xíu, đi tè cũng trên đường phố. Đấy, Việt Nam mình rất nhiều thứ, nói chung cuộc đời người ta happen trên đường phố. Thì mình thấy được đường phố chính là một cái thứ signature Việt Nam mình. Nhưng quan trọng là từ đường phố đó bắt buộc nó phải có một cái connection tới con người. Bởi vì identity nằm ở chỗ chính là con người thể hiện cái đó ra. Thế là khi mình đào sâu ở Sài Gòn, mình thấy được rằng là đường phố Sài Gòn rất hỗn loạn. Mình thấy là kẹt xe này, bụi bặm này, công trường này, dây điện loạn xì nhầu lên. Nhưng mà quan trọng ấy, tất cả những thứ hỗn loạn đó nó lại là một cái nền để từ đó mình thấy được những cái nét rất đẹp về mặt identity của con người Việt Nam mình. Đó chính là cái sự lạc quan. Họ ok, ngày nào cũng đi trên đó, nhưng mà ok, họ vẫn vui vẻ. Rồi đang tự nhiên mưa, đang tự nhiên nắng thì mưa đùng cái, ok, mặc áo mưa vào xong rồi gỡ ra thôi, đi làm tiếp. Tức là có những cái khía cạnh mà mình thấy là một thứ rất là bình thường hàng ngày, nhưng mình bóc tách trong đó, mình gọi tên được nó. Đó chính là cái sự lạc quan của người Sài Gòn nói riêng nha, và thật ra nó mang tính đại diện người Việt Nam nói chung. Hay khi mình mùa 2 mình nói câu chuyện về Hà Nội, mình thấy Hà Nội đây là một cái, thực sự là một cái vùng đất ấy, nó có sự giao thoa rất lớn giữa cái việc là bản sắc văn hóa 1000 năm, đúng rồi, với cái việc là đương đại của những cái sự tiếp nối của hiện tại. Về mặt contemporary mình thấy Hà Nội có rất nhiều cái về mặt construction này, hay về mặt cái phong cách của người Hà Nội đi, mình thấy là cực đoan. Có những cái thật kiểu người Hà Thành hay nói kiểu chính gốc là phải cắm hoa với này kia, ăn phở với đúng cách này kia, tức là những cái thứ nó rất là sophisticated. Nhưng mà đến lúc ra ngoài mình thấy một số cái rất là to búa lớn, kiểu ăn cháo 4.000 miếng chửi rồi nó rất là expressive ra ngoài ấy. Một mặt rất là ok sophisticated, một mặt rất là expressive. Rồi cái sự giao thoa giữa cổ điển và đương đại tất cả mọi thứ. Thì mình nói câu chuyện Hà Nội nó chính là một cái culture patchwork, một cái sự giao thoa của những cái cực văn hóa khác nhau, contradictions. Đúng rồi, và đúng nghĩa dùng extreme luôn. Tức là người Hà Nội đúng nghĩa là làm tới nơi tới chốn, không có đứng giữa nửa mùa đâu. Đúng như phải là những cái cực văn hóa. Nói chung là năm 2 mình đặt tên nó là đa cực văn hóa Hà Nội. Nói câu chuyện đó và bóc tách những cái yếu tố rất là signature đó, bỏ lên trên sản phẩm. Thì để nói về cái đó thì mình bóc tách ra được ok, vậy người Việt Nam mình có cái sự sophistication trong cái văn hóa, chính là cái yếu tố của năm thứ 2. Năm thứ nhất là optimism rồi. Năm thứ 2 nói về câu chuyện này. Năm thứ 3 thì sắp tới có một campaign ra mắt chưa? Okay. Tạm giữ bí mật đi, nhưng mọi người sẽ thấy một khía cạnh khác mà phía Beatix Center sẽ nhìn về một cái identity của người Việt. Đà Nẵng hả? No. To be confirmed. Tuấn là quê Đà Nẵng. Ok. Đó thì đó sẽ là cái mà thấy là mỗi khía cạnh như vậy mình sẽ đều nó cố gắng làm sao để mình bóc tách được một cái yếu tố mang tính identity ra bên ngoài. Và chính cái identity đó, thông qua cái câu chuyện sản phẩm, mình có thể thực sự tạo ra được một cái hứng thú đối với khách hàng nước ngoài. Bởi vì một câu chuyện là chắc chắn là khi họ tìm đến những cái thiết kế này nọ, họ sẽ không tìm những thứ look alike so với những cái họ đang có. Họ sẽ tìm những cái thứ mà nó create surprise cho họ. Và đặc biệt bây giờ châu Á nói chung và Việt Nam nói riêng thực sự đang là một cái arising country, arising nation. Không phải chỉ bởi vì Covid thông qua năm ngoái mình làm quá tốt, mà trước đó thật ra về mặt kinh tế tăng trưởng tốc độ top thế giới hàng năm, về mặt những cái về mặt du lịch, về mặt food, về mặt con người, tất cả mọi thứ Việt Nam đang ngày càng mình tạo được một cái implication và một cái impression đối với khách hàng nước ngoài, đối với thế giới nói chung. Thì đến lúc này bây giờ mình thấy được it's now the time để mình có thể step up together với một cái thế hệ mới của người trẻ Việt Nam mình shout out, mình spread out, mình proudly, mình
show cho thế giới biết đây là những giá trị đáng tự hào Việt Nam này. Và thông qua một cái mà thực sự BTS làm rất tốt, đó là những sản phẩm. Đó, thì đó là cái mà về khía cạnh mà về mặt business wise, brand wise ấy, đó mới là cái thực sự mình có thể thuyết phục được người nước ngoài. Chứ nếu như mình bán những câu chuyện sản phẩm lý tính, tôi nhẹ như này, tôi bao xinh như này kia, so với những cái như là ok tôi là fan của Nike mà mày nói câu chuyện đó với tao làm gì, tao sở hữu đôi giày tốt nhất thế giới đây rồi, chắc chắn mình không thể compete được. Thì chính cái identity của Việt Nam, chính cái yếu tố culture đó sẽ set một cái distinctive zone in mind của khách hàng nước ngoài để tạo ra một cái mình có thể bước chân vào những thị trường quốc tế. Hồi nãy Cường có nói về quarter life crisis. Cường có trải qua quarter life crisis chưa? Cái này thật ra là cũng hơi khó nói, bởi Cường đang tự define cuộc sống mình ấy. Nó hơi màu hồng một xíu. Trộm vía may mắn, tức là chỗ mình tất cả mọi thứ mình đi nó quite smoothly. Hoặc maybe có thể đó là do cái cách nhìn nhận thôi. Thế trước giờ Cường hay bị theo chủ nghĩa là balance, tức là mọi thứ đều sẽ có cách giải quyết của nó. Mình no need to be panic, mình cứ sit down, take a deep breath, rồi universe sẽ show mình the way. Thì đó là cái mà Cường nghĩ là maybe là sẽ có những moment nào đó xảy ra những cái crisis, hoặc những cái mình feeling đó là nó gặp gọi là đi xuống đi, nhưng mà mình sẽ có giữ một tâm thế là ok, all is well thôi, thì mình tiếp tục move up cái đó thôi. Thì ra cũng không biết là mình có chưa, hoặc chưa có. Chưa có. Vậy đợi tới midlife crisis. Maybe. Cường nói là Cường là sneakerhead phải không? Thì Cường có bao nhiêu pair ở nhà? Đếm thì không nhớ rõ lắm, bởi vì mình cứ mua thôi. Thì cách đây chắc một năm là còn tầm 70. Wow. 70 thì gần đây thì mình không mua mới nữa, bởi vì bắt đầu mình nhận ra một yếu tố là consumerism. Ngành thời trang thật ra là ngành thứ hai về mặt polluted trên thế giới sau dầu mỏ đó. Thì mình bắt đầu nhận ra cái đó, consumerism, và mình chỉ sẽ thực sự mua những đôi nào mình thấy cần thiết thôi. Và gần đây thì thật ra mình chỉ tập trung mua BTS. Boss đang xem. Cái đôi giày nào là đôi giày đắt nhất trong cái collection 70 đôi giày? Đắt nhất thì thật ra cũng không define được lắm. Mình sẽ có những cái đôi chẳng như Balenciaga Triple S, hay là Nike collab với G-Dragon, hay là Alexander McQueen. Một số đôi như vậy. Nhưng mà đắt vậy theo kiểu hiếm nhất ấy, sẽ có một cái đôi mà theo kiểu đúng nghĩa là mình tận dụng quyền lực của người nhà. Sau những cái version mà làm mẫu ấy, sau đó không được release ra bên ngoài ấy, thì có những đôi cực kỳ hiếm BTS mà thật ra chỉ có một đôi, hai đôi trên toàn thế giới này thôi. Mình nói Việt Nam thì hơi nhỏ, toàn thế giới thôi. Thì đó những đôi mà thật ra Cường rất là trân trọng và để ở nhà, là những đôi BTS mà chưa bao giờ được release. Maybe trong tương lai mình có thể release. Đó là những cái mà thật ra là cái việc mà remind mình cái việc là mình có cái power để create things ở BTS đây. Và thực sự đó là một cái privilege rất là lớn. Rất cảm ơn Cường hôm nay đã đến với chương trình và chia sẻ với mọi người cái trải nghiệm của Cường và góc nhìn của Cường về marketing và nói chung và BTS nói riêng. Thì hôm nay Tuân học được rất nhiều thứ về BTS và về marketing. Cảm ơn mọi người đã lắng nghe chương trình. Xin cảm ơn Cường một lần nữa. Bye bye mọi người và hy vọng gặp mọi người trong tập sau. Ok, bye bye mọi người. Hãy nghe bản audio của MAD trên Spotify và Apple Podcasts. Nếu có phản hồi hoặc gợi ý chủ đề, hãy email về mad@vietcetera.com.